Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh khoai môn hấp hay là cái bột chiên khoai môn nè. Làm sẵn vậy đó, có thể để tủ đông mình ăn vài tháng cũng ngon luôn. Bột thì mềm dẻo, khoai môn bùi bùi thơm phức, ngon mà đơn giản thì mời các bạn mình cùng xem video luôn nè. Đầu tiên là mình dùng đây 50g bột mì đa dụng. Còn bên này là 200g bột gạo, loại nào cũng được. 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê muối. Rồi sẽ cho hết 200g bột gạo vào thao trước ha. Tiếp theo là 50g bột mì, loại nào cũng được nha. 1 muỗng canh đường. Có muối vô thì bánh nó mới đậm đà, mình chỉ cho chút xíu đường thôi. Rồi các bạn sẽ cho vào đây là 700ml nước cốt dừa. Nếu mà thích béo nhiều thì cho nước cốt hơi đặc, còn thích mà nó không có béo thì mình pha thêm nước, miễn sao cho nó 700ml là nó được à. Tổng lượng bột mình dùng là 250g, thì mình dùng 700ml nước là cái bánh của mình nó có độ mềm dẻo và dai, ăn nó ngon. Còn các bạn làm nước nhiều quá là nó sẽ không có được ngon ha. Khuấy đều cho phần bột nó hòa tan kỹ trước một cái, nó hòa quyện vào trong nước. Bột nó tan kỹ rồi thì mình để qua một bên đi cho bột nó nghỉ, còn bột mà làm liền là không được ngon. Ở đây mình có một củ khoai môn cao, nhưng mà công thức này mình chỉ dùng khoảng nửa củ thôi, là khoảng chừng 300g khoai môn là được rồi. Chẻ nó ra làm đôi trước, rồi mình chỉ lấy một nửa, cắt lát mỏng mỏng, hoặc là các bạn dùng dao bào mình bào lát mỏng mỏng ra cũng ngon luôn. Ở đây là mình sẽ cắt ra cho cái bảng nó hơi dày dày một chút. Khi mà bánh cho vào hấp thì khoai môn và bánh nó sẽ hòa lẫn với nhau, mình ăn nó cũng thơm. Cắt sợi lại cho nó hơi đều đều nha. Mình không có bào sợi là do bào sợi nó quá nhuyễn. Cắt hết nửa cái củ khoai môn xong rồi, mình sẽ để qua một bên bắt đầu làm bột. Rây cái phần bột lại cho hết vào trong chảo để mình đảo cho phần bột của mình nó đặc lại nha. Bột này có nước cốt dừa nên là trong bột nó cũng có cái chất dầu rồi, nó không dính chảo đâu. Còn nếu mà các bạn dùng nước cốt dừa hơi ít thì thêm vào trong bột muỗng canh dầu ăn ha. Thì bột của mình làm lên nó mịn, nó không có dính. Đảo chút xíu thì bắt đầu các bạn thấy bột nó sẽ hơi sệt sệt rồi đó. Nó có cái hiện tượng lợn cợn ốc trâu rồi đó. Để lửa thiệt là nhỏ. Rồi bây giờ mình sẽ cho tiếp cái phần khoai môn nè. Lúc này bột nó chưa có đặc sệt hẳn các bạn cho khoai môn vô mình trộn nó dễ, chứ đừng có để bột nó đặc quá là mình cho khoai môn vô là nó sẽ bị tách ra. Cứ trộn đều lên. Khoai môn vào trong bánh thì nó ngon hết sảy luôn, dù là bánh hấp hay là bánh chiên, bánh nướng gì mình thấy nó cũng ngon hết á. Mình dùng đây là cái khuôn 22 quét dầu. Rồi sẽ cho hết toàn bộ phần bột nè, cho hết vào trong khuôn luôn. Nếu các bạn thích cái bánh cái bảng nó dày hơn thì dùng khuôn nhỏ hơn chút, dàn cho cái lớp mặt nó phẳng ra thì mình hấp cái bánh của mình nó mới đẹp ha. Có nước cốt dừa nên là nhìn bột nó cũng bóng. Bột nó bóng bóng vậy nè, và nó béo thơm. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp để hấp thì các bạn bắt sẵn nồi nước sôi đi. Bánh này thì mình tính nước sôi là mình hấp 20 phút với lửa trên trung bình là bánh nó sẽ chín. Khi bánh mà đủ thời gian thì tắt bếp luôn. Lúc này là bánh nó chín rồi, tại vì cái bảng bánh mình cho nó cũng mỏng ha. Còn các bạn làm dày thì hấp nửa tiếng nó mới chín. Lấy bánh ra rồi cái chờ cho nó thiệt là nguội thì mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ. Bánh càng nguội là ăn càng ngon. Lúc này bánh nó sẽ dẻo, nó dẻ hơn và nó béo nhiều hơn nữa đó. Một khuôn bánh bột khoai môn đã sẵn sàng. Có thể làm bánh hấp nè, hoặc là mình làm cái phần bột chiên để dành cất tủ đông mình ăn từ từ cũng ngon lắm Sẽ cắt ra ha. Bột chiên này là mình thấy ăn nó dễ lắm, nó không có bị ngán, mà làm cũng không khó nữa. Kết hợp với trứng và dưa chua ăn là ngon lắm. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ sẵn đi. Cắt sẵn vậy nè, mình chiên hoặc là mình ăn vậy cũng ngon luôn. Còn mà để tủ đông thì các bạn có thể để nguyên một ổ cũng được, hoặc là mình cắt ra sẵn cũng được rồi cái cho vào trong cái túi nha.
Khi mà bánh nó nguội hẳn thì để tủ đông thì mình ăn được vài tháng, bánh vẫn ngon luôn. Khi nào ăn thì các bạn lấy ra rồi cái mình chiên lại ăn thôi à. Còn thích ăn bánh hấp thì đem hấp lại, hấp nóng là bắt đầu nó ngon giống như mới vậy đó. Phần này là mình sẽ chiên một nửa thôi, còn một nửa thì mình để ăn nguyên vậy, không cần phải chiên. Cho vô trong chảo các bạn, để ít dầu thôi ha, không cần dầu nhiều quá đâu. Chiên cho hai mặt bánh nó vàng. Bánh của mình đã chín sẵn rồi, mình chỉ cần chiên cho nó giòn ở bên ngoài nữa là ngon. Cái bánh này khi mà làm xong mà mình chiên lên nó cũng thơm mùi khoai môn nữa. Hấp ra, mở nắp ra là nó thơm phức luôn rồi. Ở đây là mình có cái trứng gà nè, khuấy cho nó tan ra, không cần gia vị gì hết. Khi mà cái phần bột ở trong cái chảo này nó vàng đều hai mặt rồi thì mình mới cho trứng vô ha. Chắc hết cái phần dầu ra rồi hãy cho trứng vô. Một cái trứng là phần bánh này là nó vừa, còn nếu mà các bạn ăn nhiều thì mình chia ra nhiều hơn. Mình ăn nhiêu đây là no lắm rồi nè. Trứng chỉ cần chín nữa là ngon rồi. Cho lên trên đây một ít hành và ngò thơm, cho bánh của mình nó thơm, nó dậy mùi. Đã sẵn sàng một dĩa bột chiên khoai môn kết hợp với trứng, ăn thêm một ít rau răm nữa cho nó thơm ha, cùng với dưa chua củ cải, tương ớt, tương cà, mayonnaise tùy ý thích. Rồi vậy là ngon rồi ha. Khi ăn là các bạn cho thêm một miếng dưa chua lên mình kèm vậy nè. Ăn nó béo, nó thơm mà nó chua chua ngọt ngọt nữa. Ăn hết cả dĩa mà không hề bị ngán. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử nha. Bánh khoai môn bột chiên với trứng, ngon lắm. Cho thêm chút xíu tương ớt vô nó mới ngon. Nó cay cay mà nó thơm. Phần bột khoai môn thì dẻo mềm, béo, bùi. Mình thấy cái bánh làm đơn giản nhưng mà có rất là nhiều cái hương vị ở trong cái bánh luôn. Thơm nhất chính là cái mùi khoai môn, kết hợp với bột mềm mềm béo béo, nước cốt dừa nữa. Không có nước cốt dừa là ăn nó không ngon. Có chút xíu vậy đó mà nó béo, cái bánh nó càng thêm hấp dẫn. Cái bánh hấp này là mình thấy ăn không vậy cũng ngon luôn á. Nó có cái vị ngọt ngọt nhẹ nhẹ, vị mặn mặn á. Ăn ngon lắm các bạn, không hề ngán. Còn thích mà béo hơn có thể thắng thêm nước cốt dừa, các bạn chan lên mình ăn với cái bánh hấp này cũng hấp dẫn vô cùng luôn. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi, ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ kênh mình. Cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.